Bạn có bao giờ tự hỏi một bộ phim có thể chạm đến trái tim bạn đến mức nào? Hãy theo chân Ahmed, một người Palestine đang sống tại Việt Nam, trong hành trình cảm xúc không thể nào quên khi anh ra rạp xem bộ phim Mưa Đỏ. Từ những giọt nước mắt lặng lẽ đến một rạp phim tràn ngập sự đồng cảm, bạn sẽ thấy sức mạnh của lòng dũng cảm, của tình người và niềm hy vọng cho hòa bình vượt qua mọi biên giới. Hãy xem câu chuyện này để cảm nhận điều kỳ diệu ấy. Tôi vẫn còn nhớ rõ cái cảm giác lúc cầm tấm vé phim trong tay. Một tấm vé nhỏ thôi, nhưng đối với tôi, nó giống như một cánh cửa mở ra một trải nghiệm mà bản thân chưa từng nghĩ đến. Tôi dừng lại trước cửa rạp, hít một hơi thật sâu. Ánh sáng bên ngoài hắt vào khiến những tấm poster phim trên tường trông rực rỡ hơn bình thường. Tôi mỉm cười nhẹ, tự hỏi không biết tối nay bộ phim này sẽ mang đến cho mình điều gì. Tôi bước chậm rãi vào bên trong. Không gian rạp tối hơn hẳn, chỉ còn ánh đèn vàng mờ hắt xuống lối đi. Tiếng bước chân của tôi vang lên, khe khẽ, xen lẫn mùi bắp rang bơ quen thuộc. Tôi thoáng chốc nhớ đến quê hương Palestine, nơi những rạp chiếu như thế này hiếm hoi, và mỗi lần được xem phim đều là một điều xa xỉ. Khi đi sâu hơn, tôi thấy từng nhóm khán giả đang trò chuyện nho nhỏ, rồi dần im lặng. Cả rạp phủ một bầu không khí yên tĩnh, trầm lắng, như thể tất cả đều đang chờ một điều thiêng liêng sắp diễn ra. Tôi dừng lại vài giây, nhìn quanh, để cảm nhận sự yên bình này. Trên tay tôi, tấm vé trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết. Nó không chỉ là giấy mực, mà là lời nhắc rằng hôm nay tôi đang ở Việt Nam, được chứng kiến một câu chuyện lịch sử của mảnh đất này. Tôi vuốt nhẹ tấm vé, khẽ nở một nụ cười e dè. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy mình may mắn khi có thể trải qua giây phút này, một sự yên tĩnh hiếm hoi, trước khi những cảm xúc mãnh liệt ập đến. Khi tôi ngồi xuống ghế, ánh đèn trong rạp dần tối hẳn. Màn hình lớn trước mặt phủ một màu đen tĩnh lặng, chỉ còn âm thanh rì rầm nhỏ bé của những khán giả xung quanh. Tôi tựa nhẹ lưng vào ghế, khẽ nhắm mắt vài giây để thả lỏng. Trong lòng tôi có một sự háo hức lẫn lo lắng khó tả, như thể mình sắp bước vào một thế giới khác. Tôi đã nghe người bạn Việt Nam giới thiệu rằng bộ phim này lấy cảm hứng từ cuộc chiến đấu 81 ngày đêm ở Quảng Trị năm 1972. Khi đó, người lính Việt Nam đã chiến đấu kiên cường để bảo vệ từng tấc đất, giữ vững niềm tin vào hòa bình, để cuối cùng buộc đối phương phải ngồi xuống bàn đàm phán ở Paris. Chỉ nghĩ đến điều đó thôi, tim tôi đã nhói lên. Tôi tự hỏi, tại sao người Việt có thể mạnh mẽ đến vậy, và liệu dân tộc tôi có thể làm được điều tương tự? Khi logo của nhà sản xuất hiện trên màn hình, tôi khẽ mỉm cười, lòng tôi chợt trào lên một niềm kính phục chưa kịp gọi tên. Bộ phim chưa bắt đầu, nhưng tôi đã thấy có gì đó thôi thúc bên trong. Tôi đưa tay chạm khẽ vào ngực mình, mỗi nhịp tim dồn dập như muốn hòa cùng không khí trang nghiêm trong rạp. Tôi không chỉ đến đây để xem một bộ phim giải trí. Tôi đến đây như một người tìm kiếm câu trả lời, tìm kiếm niềm tin rằng sự hy sinh và lòng dũng cảm vẫn có thể mang lại ánh sáng, ngay cả trong bóng tối tăm nhất của chiến tranh. Những phút đầu tiên của bộ phim trôi qua, tôi lập tức bị cuốn vào. Hình ảnh những người lính Việt Nam hiện lên, gương mặt còn rất trẻ, nhiều người chỉ vừa đôi mươi, nhưng ánh mắt họ ánh lên sự quyết tâm lạ thường. Âm thanh bom đạn vang rền trong rạp, từng tiếng nổ dội vào lồng ngực tôi, khiến tôi bất giác nắm chặt bàn tay lại. Tôi thấy những con đường đầy khói bụi, những ngôi nhà đổ nát, người dân chạy tán loạn trong tiếng còi hú. Mọi thứ trên màn ảnh làm tôi rùng mình, vì nó quá quen thuộc. Tôi không còn ngồi trong một rạp phim ở Việt Nam nữa, mà như đang đứng giữa quê hương Palestine của mình, nơi những cảnh tượng đó vẫn xảy ra hàng ngày. Tôi nhớ đến gia đình, đến những buổi sáng tỉnh dậy bởi tiếng nổ rung chuyển cả khu phố. Tôi nhớ ánh mắt của những đứa trẻ trong xóm, ánh mắt ngây thơ mà buộc phải chứng kiến sự tàn khốc của chiến tranh. Khi nhìn những người lính Việt Nam chiến đấu trong phim, tôi thấy thấp thoáng bóng dáng của những người anh, người bạn của mình nơi quê nhà, những người cũng đang chống chọi với nỗi đau để bảo vệ mảnh đất của họ. Cổ họng tôi nghẹn lại, tôi cố gắng hít một hơi thật sâu, nhưng trái tim thì cứ nặng trĩu. Tôi chưa bao giờ nghĩ một bộ phim về lịch sử Việt Nam lại có thể khiến tôi soi chiếu vào chính câu chuyện của dân tộc mình rõ ràng đến thế. Tôi không chỉ là một khán giả nữa, tôi như một người đồng hành, lặng lẽ chia sẻ nỗi đau và khát vọng với từng khung hình trên màn ảnh. Tôi không biết khoảnh khắc ấy bắt đầu từ khi nào. Có lẽ là lúc nhân vật trong phim, một người lính trẻ, đứng giữa bom đạn mà vẫn ngẩng cao đầu, ánh mắt rực sáng trong đêm tối.
Hoặc có thể là khi anh ấy ngã xuống, bàn tay vẫn nắm chặt lá cờ Tổ quốc. Màn hình tràn ngập tiếng khóc, tiếng gọi nhau đầy đau thương, và tôi không thể kiềm chế được nữa. Một giọt nước mắt bất giác lăn dài trên má tôi. Tôi vội vàng đưa tay lên lau đi thật nhanh, như sợ ai đó sẽ nhìn thấy. Nhưng rồi giọt thứ hai, thứ ba lại nối tiếp, nóng hổi chảy xuống, khiến mọi cố gắng trở nên vô ích. Tôi ngồi đó, lặng lẽ khóc trong bóng tối của rạp phim, chỉ để bản thân không làm phiền đến bất kỳ ai. Trong khoảnh khắc ấy, tôi vừa xấu hổ vừa nhẹ nhõm. Xấu hổ vì tôi là một người đàn ông trưởng thành, hơn 30 tuổi, vậy mà lại để cảm xúc trào dâng không kiểm soát. Nhưng cũng nhẹ nhõm, bởi lần đầu tiên sau nhiều tháng trời, tôi cho phép mình khóc một cách thành thật. Nước mắt ấy không chỉ vì bộ phim, mà còn vì quê hương Palestine của tôi, nơi những mất mát vẫn chưa ngừng lại, nơi bao người vô tội vẫn hàng ngày phải chịu cảnh tang thương. Tôi cố gắng hít sâu, cố gắng nén tiếng nấc trong cổ họng để những người xung quanh có thể tiếp tục thưởng thức bộ phim. Thế nhưng, trong lòng tôi biết rõ, từ giây phút này, tôi không còn chỉ là một khán giả. Tôi đã trở thành một phần trong câu chuyện, và câu chuyện ấy cũng trở thành một phần trong chính tôi. Bộ phim tiếp tục trôi đi, từng thước phim như từng nhát chạm vào trái tim tôi. Trên màn ảnh, những người lính trẻ Việt Nam chiến đấu giữa mưa bom bão đạn, họ ngã xuống nhưng không hề tuyệt vọng. Họ nắm chặt tay nhau, tiếp tục đứng dậy để bảo vệ mảnh đất quê hương. Ánh mắt họ sáng lên, không phải vì hận thù, mà vì niềm tin vào hòa bình. Tôi lặng người, bởi hình ảnh ấy khiến tôi liên tưởng ngay đến quê hương Palestine của mình. Nơi đó, những đứa trẻ vẫn lớn lên giữa tiếng nổ, giữa những bức tường đổ nát. Tôi nhớ lại cảnh một cậu bé hàng xóm của tôi, chỉ mới 10 tuổi, đã hỏi tôi: "Anh ơi, tại sao chúng ta phải sống trong chiến tranh mãi thế?" Câu hỏi ngây thơ ấy đã ám ảnh tôi suốt bao năm. Và giờ đây, khi nhìn thấy những thước phim về cuộc chiến Quảng Trị năm 1972, tôi như tìm thấy câu trả lời, không phải bằng lời nói, mà bằng tinh thần kiên cường của người Việt. Họ cũng đã từng chịu cảnh bom rơi đạn lạc, cũng từng mất mát đau thương, nhưng cuối cùng, họ đã bước ra khỏi bóng tối để sống trong hòa bình. Trong khoảnh khắc ấy, tôi cảm thấy trái tim mình như bị bóp nghẹt. Tôi ước rằng một ngày nào đó, người dân Palestine của tôi cũng có thể đứng lên, cũng có thể nắm tay nhau mà nói, chúng ta sẽ có hòa bình. Ánh sáng từ màn hình chiếu lên khuôn mặt tôi, phản chiếu những giọt nước mắt lăn dài. Tôi không còn ngại ngùng, không còn cố giấu nữa. Tôi để mặc cho cảm xúc tuôn trào, để mặc cho bộ phim trở thành tấm gương soi chiếu nỗi đau, niềm hy vọng và cả khát khao mà tôi đã cất giữ bấy lâu. Khi tôi đang chìm trong cảm xúc, một giọng nói nhỏ nhẹ vang lên bên cạnh: "Anh ơi, bộ phim khiến anh nhớ đến quê hương à?" Tôi quay sang, đó là chàng trai trẻ người Việt ngồi cạnh tôi từ đầu. Ánh mắt cậu ấy không tò mò, không xa lạ, mà chứa đầy sự quan tâm. Tôi gật đầu, cố gắng nở một nụ cười giữa những giọt nước mắt. Tôi đáp bằng tiếng Việt, giọng nghẹn ngào: "Vâng, bộ phim làm tôi nhớ về Palestine. Nơi đó, chúng tôi cũng đang sống trong chiến tranh. Tôi xin lỗi nếu đã làm phiền hai bạn." Cả hai đều sững lại một chút rồi đồng loạt lắc đầu. Cô gái khẽ nghiêng người về phía tôi, nói bằng giọng dịu dàng: "Không đâu anh, chúng em rất cảm thông. Anh là người Palestine sao? Em tin đất nước của anh rồi sẽ có hòa bình, giống như Việt Nam bây giờ." Nghe câu nói ấy, tim tôi như có một luồng ấm áp lan tỏa. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng, ngay tại Việt Nam, nơi tôi chỉ là một người ngoại quốc, lại có thể nhận được sự đồng cảm chân thành đến thế. Chàng trai tiếp lời, đặt tay nhẹ lên vai tôi: "Ngày xưa, đất nước tụi em cũng từng đau thương lắm, nhưng chúng em đã vượt qua. Anh và Palestine cũng sẽ vượt qua, em tin như vậy." Tôi nhìn vào đôi mắt sáng đầy niềm tin của cậu ấy. Trong giây phút đó, tôi không còn cảm thấy mình chỉ là một khán giả đơn lẻ trong rạp phim. Tôi cảm thấy như được kết nối với cả một dân tộc, một lịch sử, một niềm tin chung vào hòa bình. Cuộc trò chuyện chỉ diễn ra trong vài câu ngắn ngủi, nhưng đối với tôi, nó quý giá như một món quà. Một món quà của sự thấu hiểu, của tình người không biên giới. Cuộc trò chuyện nhỏ giữa tôi và cặp đôi ấy tưởng chừng chỉ dừng lại ở đó. Nhưng rồi, tôi nhận ra có vài người xung quanh đã nghe được. Một người đàn ông trung niên ngồi ở hàng ghế sau nhẹ nhàng nói vọng xuống: "Palestine sẽ có hòa bình. Cố lên anh bạn." Tôi quay lại, thấy ông gật đầu với tôi, nụ cười chân thành.
Ngay sau đó, một cô gái trẻ vài ghế phía trước cũng quay sang, nói khẽ nhưng đủ để tôi nghe rõ. Em chúc đất nước anh sớm có những ngày bình yên, giống như Việt Nam bây giờ. Tôi bối rối, không biết phải phản ứng thế nào. Tôi chỉ có thể mím môi, gật đầu cảm ơn. Nhưng điều làm tôi xúc động hơn cả là sự lan tỏa nhanh chóng của những lời động viên ấy. Chỉ trong vài phút, bầu không khí trong rạp như thay đổi. Người ta bắt đầu nhìn về phía tôi, ánh mắt ai nấy đều ấm áp, đồng cảm. Tôi cảm thấy mình như đang ngồi trong một vòng tay vô hình, vòng tay của sự sẻ chia. Ở một nơi xa quê hương hàng ngàn cây số, tôi không hề cô đơn. Những lời chúc, lời động viên dần vang lên nhiều hơn. Có người dùng tiếng Việt, có người xen cả vài từ tiếng Anh đơn giản như peace hay hope. Nhưng ngôn ngữ lúc ấy không còn là rào cản. Thứ kết nối chúng tôi chính là tình người. Tôi đã từng nghĩ nỗi đau về Palestine chỉ là gánh nặng riêng của người dân chúng tôi. Nhưng ngay trong khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra có những trái tim ở một nơi khác, một dân tộc khác vẫn đang cùng tôi chia sẻ nỗi đau và ước mơ. Và điều đó làm tôi khóc nhiều hơn, nhưng là những giọt nước mắt không còn nặng nề mà tràn đầy hy vọng. Tôi còn đang chìm trong dòng cảm xúc ấy thì một điều bất ngờ xảy ra. Ở góc rạp, tôi thấy một cô gái trẻ đứng lên, lặng lẽ đưa hai tay lên trước ngực tạo thành hình trái tim. Ban đầu, tôi nghĩ đó chỉ là một hành động ngẫu nhiên, nhưng rồi ngay sau đó, một vài người khác cũng làm theo. Chỉ trong chốc lát, cả một góc rạp đã rực sáng bởi những cánh tay đồng loạt giơ cao. Tôi bàng hoàng, tim mình như ngừng đập một nhịp. Họ không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn về phía tôi bằng ánh mắt chan chứa sự cảm thông, để rồi tiếp nối làn sóng ấy. Những người ngồi phía sau, phía trước, cả bên trái lẫn bên phải, tất cả cùng đưa tay lên, tạo thành những trái tim hướng về tôi. Khoảnh khắc ấy, tôi không còn chỉ là một khán giả Palestine ngồi trong một rạp phim ở Hà Nội. Tôi cảm giác như cả một dân tộc đang đứng sau lưng mình, nâng đỡ tinh thần tôi bằng tình yêu thương. Và rồi, như một ngọn lửa bùng lên, một tiếng hô vang dội cả rạp. Hòa bình cho Palestine. Tiếng hô ban đầu chỉ vang lên từ một nhóm nhỏ, nhưng sau đó lan rộng như một bản hợp xướng. Cả rạp cùng đồng thanh, tiếng người hòa vào nhau, dội vào tim tôi những âm vang mãnh liệt. Tôi ngẩng lên, nước mắt tuôn rơi không thể kìm nén nữa. Tôi chưa bao giờ nghĩ một ngày nào đó, giữa một đất nước xa lạ, tôi lại được chứng kiến cảnh tượng ấy. Hàng trăm con người đồng lòng gửi gắm tình yêu thương và lời cầu chúc đến quê hương tôi, một vùng đất đang chìm trong khói lửa. Tôi nghẹn ngào, không tìm được từ nào để diễn tả. Trong khoảnh khắc ấy, tôi chỉ có thể khóc, nhưng đó là những giọt nước mắt vừa đau đớn, vừa hạnh phúc. Tôi biết hình ảnh này sẽ khắc sâu trong ký ức tôi suốt đời. Tôi không thể chịu đựng thêm được nữa. Nỗi xúc động, niềm biết ơn và sự bất ngờ cuồn cuộn như một dòng nước vỡ đê. Tôi úp mặt vào hai bàn tay, toàn thân run lên và rồi bật khóc thành tiếng. Đó không còn là những giọt nước mắt lặng lẽ như trước nữa. Tôi khóc nức nở như một đứa trẻ, mặc kệ cả rạp đang hướng mắt về mình. Tôi đứng dậy, quay về phía mọi người, đôi mắt nhòa đi vì nước mắt. Tôi cố gắng nói, nhưng cổ họng nghẹn ứ. Phải mất vài giây, tôi mới bật ra được mấy chữ đứt quãng. Cảm ơn các bạn, cảm ơn Việt Nam. Âm thanh ấy run rẩy, vỡ vụn, nhưng dường như cả rạp đều nghe thấy. Ngay lập tức, những tràng vỗ tay vang lên như sấm. Tiếng vỗ tay kéo dài, hòa quyện cùng những lời động viên. Cố lên bạn ơi! Palestine nhất định sẽ có hòa bình. Chúng tôi tin vào các bạn. Một người đàn ông trung niên ngồi hàng ghế phía sau đưa tay ra bắt lấy vai tôi, bóp nhẹ như để truyền thêm sức mạnh. Một cô gái trẻ từ xa cũng gọi lớn. Anh ơi, hãy mạnh mẽ nhé! Tôi vừa khóc, vừa cười, vừa cúi đầu cảm ơn hết người này đến người khác. Trái tim tôi chưa bao giờ đập mạnh đến thế. Tôi không còn thấy mình cô đơn giữa đất nước xa lạ này nữa. Ngược lại, tôi cảm nhận rõ rệt rằng nơi đây tôi có được một gia đình lớn, những con người Việt Nam với trái tim nhân hậu và đầy tình yêu thương. Khoảnh khắc ấy, tôi thấy mình nhỏ bé, nhưng đồng thời cũng thấy mình mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Nước mắt tôi vẫn rơi, nhưng trong sâu thẳm, tôi hiểu đó không chỉ là nỗi buồn, mà còn là niềm tin mới rằng một ngày nào đó, quê hương tôi cũng sẽ có được hòa bình, như chính Việt Nam hôm nay. Tiếng vỗ tay và những lời động viên vẫn còn vang vọng khi bộ phim đi đến những cảnh cuối. Tôi lau nước mắt, cố gắng lấy lại bình tĩnh để tiếp tục theo dõi.
nhưng trái tim tôi thì vẫn run lên bởi những gì vừa xảy ra. Rồi màn hình tối sầm lại, cả rạp im phăng phắc trong vài giây. Tôi tưởng bộ phim đã thực sự kết thúc, nhưng ngay sau đó, ánh sáng từ màn chiếu lại bừng sáng. Và khoảnh khắc ấy, tôi chết lặng. Trên màn hình lớn, hiện lên hình ảnh lá cờ Palestine tung bay trong gió. Bên cạnh lá cờ là một hình trái tim đỏ rực, sáng lấp lánh giữa bóng tối của rạp chiếu. Bên dưới, dòng chữ hiện ra chậm rãi, rõ ràng, như khắc sâu vào tâm trí tôi. Hòa bình cho Palestine. Việt Nam luôn ủng hộ chính nghĩa, ủng hộ các bạn. Tôi há hốc miệng, toàn thân như bị đông cứng lại. Nước mắt một lần nữa dâng lên, nóng hổi nơi khóe mắt. Tôi không tin vào mắt mình nữa, một rạp phim Việt Nam, một nơi cách quê hương tôi hàng nghìn cây số, lại dành riêng cho tôi và cho đất nước tôi một thông điệp lớn lao đến thế. Âm thanh trong rạp bùng nổ lần nữa, mọi người đồng loạt vỗ tay, một số người đứng hẳn dậy, hô vang. Hòa bình cho Palestine. Tôi không kìm được nữa, tôi gục xuống ghế, vừa khóc vừa cười, đôi tay ôm chặt lấy ngực. Cảm giác ấy như thể cả thế giới đang ôm lấy tôi, đang ôm lấy quê hương tôi. Trong khoảnh khắc ấy, tôi hiểu ra rằng tình người, sự đồng cảm và niềm tin vào công lý có thể vượt qua mọi khoảng cách, mọi biên giới. Tôi thì thầm như tự nhủ, nhưng cũng là lời gửi đến tất cả những người có mặt ngày hôm đó. Palestine sẽ có ngày hòa bình, tôi tin như vậy. Cảm ơn Việt Nam. Đó là một buổi xem phim mà tôi biết cả đời này tôi sẽ không bao giờ quên. Khi ánh sáng từ màn hình tắt hẳn, khán giả bắt đầu rời khỏi rạp, tôi vẫn ngồi đó một mình, không muốn đứng dậy. Trái tim tôi vẫn còn đập loạn nhịp và nước mắt thì vẫn chưa thôi rơi. Nhưng lần này không còn là nỗi đau hay sự bàng hoàng nữa. Lần này là sự ấm áp, niềm tin vào con người và hy vọng. Tôi bắt đầu suy ngẫm về những gì vừa trải qua, chỉ một bộ phim nhưng đã chạm đến nỗi đau và khát khao của tôi. Chỉ một vài lời hỏi han, một vài cử chỉ đồng cảm và cả một rạp phim đã biến khoảnh khắc ấy thành một trải nghiệm sâu sắc, khó quên. Tôi nhận ra rằng sức mạnh của đồng cảm không phải ở lời nói to mà ở những hành động chân thành, giản dị, từ trái tim đến trái tim. Nhìn quanh rạp trống dần, tôi nhớ lại hình ảnh mọi người giơ tay tạo hình trái tim, nghe tiếng hô vang hòa bình cho Palestine. Tôi cảm nhận rõ ràng giữa những khoảng cách địa lý và văn hóa vẫn có thể xuất hiện sự kết nối mạnh mẽ đến mức trái tim tôi rung động dữ dội. Trong khoảnh khắc ấy, tôi tự nhủ với chính mình, Palestine sẽ có ngày hòa bình không chỉ nhờ nỗ lực của những người đang ở quê nhà mà còn nhờ vào lòng trắc ẩn, sự sẻ chia và niềm tin của cả thế giới. Tôi cảm giác như từng hành động nhỏ của con người, một lời động viên, một nụ cười, một cử chỉ đều có thể gieo mầm hy vọng, tạo nên thay đổi lớn lao. Tôi đứng dậy, bước ra khỏi rạp, hít một hơi thật sâu. Không khí ngoài trời mát lạnh, nhưng trong lòng tôi thì ấm áp lạ thường. Tôi biết ký ức hôm nay sẽ theo tôi mãi, là một minh chứng rằng trong thế giới này vẫn còn tình người, vẫn còn sự thấu hiểu và vẫn còn niềm tin vào công lý và hòa bình. Khoảnh khắc Ahmed trải qua tại rạp phim không chỉ là câu chuyện của riêng anh, đó là minh chứng cho sức mạnh của đồng cảm và hy vọng. Hãy suy ngẫm về tình người xung quanh bạn, chia sẻ câu chuyện này với mọi người và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện truyền cảm hứng khác. Nếu bạn chưa xem, hãy ra rạp thưởng thức bộ phim Mưa Đỏ, một tác phẩm đang khiến hàng nghìn khán giả Việt Nam xúc động những ngày qua.